Hôm nay em sẽ quay một cái video để cho mọi người xem cái cách đọc chép hộp ESU mà thường anh em hay gọi là hộp não á. Thường khi mình chẩn đoán á, khi báo đèn cái vàng á, đèn chết and near đó, là khi mình chẩn đoán, đưa máy chẩn đoán, nhưng mình sẽ đọc cái hộp này đó. Thì hôm nay em sẽ quay cái quy trình để cho anh em thấy được là mình đọc, mình chép cái hộp đó. Đây là cái hộp này là hộp của Hyundai. Thì cái hộp này khi chép á, nó có những cái lợi là giống như là anh em mua cái hộp mới mà cái hộp mình nó có imo, tức là có chip từ á, hoặc là cái hộp của mình đó là nó có smart cây á, thì mình sẽ đọc cái chương trình từ cái hộp cũ qua xong rồi mình chép qua cái hộp mới khi mình thấy hộp nhá. Giờ để em đọc cái này cho nó nhận dạng cái hộp này ra. Nó đang nhận dạng cái hộp đó, nó sẽ nhận dạng xong hết. Số hộp này nó nhận, nó đọc hết trong con chip á. Rồi bây giờ em sẽ đọc con chip đó để em lưu lại. Đây, mình sẽ viết con chip đó. Đây, nó sẽ đọc con chip của cái hộp của mình. Thì nó sẽ có những ứng dụng đó là rất là hay, là ví dụ như xe mà muốn ốp imo, tức là muốn bỏ khóa từ đi, đưa cái chìa khóa cơ vô đề là nổ, thì là gọi là ốp imo, hoặc là ốp BDF. Ví dụ ốp khí thải đó, gọi là ốp khí thải á, giống xe cái chuẩn khí thải châu Âu, nhưng mà xăng của mình á là không có phù hợp á, thành ra nó hay báo khí thải. Thì tụi em sẽ ốp cái phần khí thải đó luôn đó, ốp imo, ốp khí thải, rồi ốp cái lỗi, có những cái lỗi là không bao giờ sửa được, nó cứ hiện đèn cá vàng hoài, là ốp luôn cái lỗi đó đó. Đó là mình save cái file lại, tạm thời em save ở desktop. Ok, đây cái file đó đây, sẽ có cái file đó đây. Rồi, ok. Bây giờ em sẽ chép thêm một cái này, nó là hai file rồi. Rồi em sẽ đọc file này rất là nhanh. Ok, sẽ đem vào đây. Nó là hai file này mình sẽ đem đi chép vô cái hộp mới á, là xong. Nó coi như là xong đó. Mình đọc mình chép đó. Nãy mình đang đọc rồi, kêu hộp mới rồi mình sẽ chép lên cái hộp mới đó. Ok, rồi thì ở đây em cũng cung cấp hộp của Kia Morning luôn. Em sẽ sửa chữa hộp Kia Morning. Bên em sửa chữa hộp ở khu vực tỉnh Tây Ninh thôi nha. Cái hộp Kia Morning, hộp ESU em nhận sửa chữa. Đây cái hộp đây, Kia Morning, buôn bán, cung cấp và sửa chữa luôn. Hộp này là hộp Kia AT nè, nó sang số không được á. Em buôn bán sửa chữa hộp, sửa luôn ABS luôn, cục ABS, cục điều khiển ABS luôn. Em nhận sửa đồng hồ, những cái đồng hồ, sang sửa đồng hồ. Ok, rồi thì hôm nay em quay để cho mọi người xem, sau này em sẽ quay nhiều video nữa. Cái quá trình sửa hay những cái gì đó hay ho thì sẽ up lên cái YouTube của em để mọi người xem, để mà mình biết thêm nha. Ok, rồi em cảm ơn mọi người theo dõi video của em nha. Chào mọi người.